Chào các bạn, bài hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu chu trình đơn tiện hướng kính G94. Mời các bạn cùng theo dõi nhé. Cách thức thực hiện của nó cũng giống như là chu trình tiện ren G92. Chu trình tiện ren G92 là một chu trình đơn nhé các bạn. Và đối với chu trình đơn thì chúng ta sẽ thực hiện cắt từng lát cắt theo kế hoạch của chúng ta. Và sau mỗi lát cắt thì nó trở về vị trí ban đầu. Ví dụ như tôi muốn cắt lát này là 0.1, lát kia là 0.2, lát kia nữa là 0.3. Đấy là theo kế hoạch của chúng ta các bạn ạ. Và sau mỗi lát cắt thì nó sẽ trở về vị trí ban đầu trước khi gọi lệnh. Chu trình nào cũng vậy các bạn nhé. Ở đây nó là chu trình tiện hướng kính nên phương dịch chuyển giao là phương hướng kính, tức là phương X, và chiều sâu lát cắt là phương dọc trục, tức là phương Z. Và cũng giống như G92 thì ta chỉ cần nhập lệnh một lần, tức là gọi lệnh G94 một lần. Sau đó ta chỉ cần nhập tọa độ của các lớp cắt tiếp theo, tọa độ theo phương Z nha các bạn, tức là chiều dày các lớp cắt. Và cấu trúc câu lệnh nó như sau: G94 X hoặc là U, Z hoặc là V kép, R, F. Trong đó X, Z là tọa độ điểm cuối của các lớp cắt, R là khoảng lệch theo phương Z giữa điểm đầu và điểm cuối biên dạng. Đối với chu trình đơn tiện hướng kính này, người ta thường dùng để vạch mặt đầu nên thường là R bằng 0, tức là nó sẽ không lệch, mà nó là một mặt phẳng không lệch. Lát nữa chúng ta sẽ cùng tìm hiểu kỹ hơn về cái khoảng lệch R này. Nhưng mà chúng tôi khuyên rằng đối với những bạn mà mới làm lệnh G94 lần đầu, hoặc là đối với những bạn mà mới vào nghề, thì ta nên tập trung vào cái việc vạch mặt đầu, tức là làm chu trình này mà không có R để nó nhuần nhuyễn đi. Và chứ trong thực tế gia công thì cũng ít khi sử dụng lệnh G94 mà có R lắm nhé các bạn. Và bài tập của chúng ta ngày hôm nay thì chúng ta sẽ thực hiện vạch mặt đầu đi 1.5mm của một cái cục phôi mà có đường kính là phi 150. Ta vạch đi 1.5mm nha các bạn. Và ở đây các bạn lưu ý rằng sau cái mặt đầu này ta sẽ vạch đi 1.5mm, nên là chúng ta sẽ tiến hành set dao. Ta chạm dao vào bề mặt phôi này và ta sẽ báo cho máy là đây là mặt cách bề mặt không là 1.5. Ta sẽ nhấn Z 1.5 và ta nhấn measure. Đây các bạn, cái mặt này là mặt 1.5. Rồi, và một điểm lưu ý đối với các bạn nữa là đối với các chu trình, khi mà thực hiện các chu trình thì ta đều có cái điểm bắt đầu, tức là ta đều có cái điểm ban đầu. Điểm này nằm ở bên ngoài phôi để chuẩn bị thực hiện chu trình. Thì đối với bài này thì tôi sẽ lựa chọn điểm có tọa độ X là 151 và Z bằng 2. Tại vì cái mặt phôi này nó còn đang cách cái mặt không là 1.5mm. Ở đây tôi cách mũi con dao là 2mm là đủ để an toàn. Và đến đây ta mới bắt đầu thực hiện gọi lệnh G94 nhé các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tạo chương trình. Dao chúng ta set vào 01. Con dao này là dao T01, ta sẽ gọi con dao T0101. Và đối với chương trình này thì phần đầu chương trình nó cũng hoàn toàn giống như các chương trình khác, chúng ta bỏ qua, các bạn tự viết nhé. Rồi, và chúng ta sẽ bắt đầu viết chương trình từ sau câu lệnh gọi dao. Chúng ta tiến hành di chuyển về điểm ban đầu như chúng ta đã thống nhất, tức là có tọa độ X 151 và Z2. Ta sẽ gọi G0, ta chạy theo phương Z trước, Z2 chấm. Rồi, sau đó là đến X 151. Rồi, là chạy đến đây tôi mới cho dao quay S 350.
Đó, và ta tiến hành gọi chu trình G94. G94. Đấy, tọa độ x. Để vạt mặt đầu thì thông thường x tôi sẽ đi qua tâm một chút, tôi cho x bằng -1 chấm để cho nó hết lõi các bạn. Rồi, và z. Ở đây z nó đang chạy về điểm có vị trí là 2, tức là nó sẽ cách mặt không là 2, tuy nhiên mặt phôi của chúng ta cách mặt không là 1.5. Bây giờ ta sẽ vạt đi lát cắt đầu tiên 0.5. Tôi sẽ dự định vạt đi 3 lớp, mỗi lớp là 0.5. Thì lớp thứ nhất 1.5 trừ đi 0.5, tức là sau khi vạt xong nó sẽ có tọa độ là 1. Như vậy ở đây ta sẽ nhập z là 1 chấm. Và đầu tiên thì ta sẽ không thực hiện R, ta để cho nó là mặt phẳng. Rồi, F là 1, xin lỗi, F là 0.15. LB insert. Đấy là sau đó, sau cái câu lệnh này nó sẽ vạt đi 0.5, tức là mặt phôi của chúng ta nó vẫn còn dư ra là 1 ly nữa. Z bằng 1. Câu lệnh tiếp theo ta sẽ không cần nhập các chu trình, ta không cần nhập toàn bộ câu lệnh của chu trình G94 này nữa, ta chỉ cần nhập tọa độ Z của lớp cắt tiếp theo, cắt đi 0.5 nữa, ta cho còn lại là 0.5, Z 0.5. Đó, và lớp cắt cuối cùng là sẽ cắt để đạt được mặt Z0. Ta có Z0. Đó, rất đơn giản các bạn ạ, chỉ cần 3 câu lệnh là chúng ta đã vạt được mặt đầu 3 lát cắt. Trong trường hợp các bạn sử dụng tọa độ tương đối thì chúng ta sẽ dùng V kép. Mỗi một lần như vậy ta sẽ cho vạt đi 0.5, tức là ta sẽ thay bằng V kép âm 0.5 nhé các bạn, cho 3 lần. Rồi, sau khi đến đây thì con dao nó sẽ trở về điểm chuẩn bị và ta có thể dừng trục chính ở đây, M5. Rồi, ta sẽ đưa dao về gốc G28 U0 và ta kết thúc chương trình. Đó các bạn, và ngay sau đây tôi sẽ vừa mô phỏng bằng single block và vừa giải thích câu lệnh cho các bạn. Ta nhấn reset để nó quay về đầu, chọn auto. Đấy các bạn, các lớp cắt nó đã thể hiện đây. Ta sẽ làm mờ đi. Đó, ta có 3 lớp, 1, 2, 3 lớp. Rồi bây giờ ta tiến hành mô phỏng. Trước khi mô phỏng thì ta sẽ rút dao cho nó an toàn về. Rồi. Đấy các bạn, chọn single block. Rồi, ta tiến hành auto. Rồi. Đây các bạn, bắt đầu. Rồi, nó sẽ chạy về Z bằng 2. Z bằng 2 nha các bạn. Chạy về Z bằng 2. Rồi, tiếp theo câu lệnh tiếp theo nó sẽ chạy về X151. Rồi, sau đó phôi sẽ quay. Đây các bạn. Rồi, và bắt đầu thực hiện chu trình G94. Và bắt đầu vào thì nó sẽ cắt lát cắt có tọa độ Z bằng 1 và cắt qua tâm X xuống -1. Đây các bạn cùng xem. Đó, và sau đó nó sẽ trở về vị trí ban đầu trước khi gọi phôi, trước khi gọi dao, tức là X151 và Z2. Đây, chúng ta có thể kiểm tra bằng check nhưng mà phần mềm nó sẽ không đúng lắm đâu, nên ta sẽ kiểm tra bằng post. Đấy, nó sẽ trở về điểm X151 và Z bằng 2. Rồi, ta tiếp tục. Bây giờ nó sẽ cắt lát tiếp theo là Z bằng 0.5. Đó. Và cuối cùng là Z bằng 0 là lát cuối cùng.
ta đã vạch mặt xong đối với chi tiết này. Ở đây tôi có lưu ý đối với các bạn, tức là khi mà ta chọn chiều dày mỗi lát cắt là ta phải chọn sao cho phù hợp với con dao mà các bạn đang sử dụng để cắt gọt. Trong vạt mặt đầu thì chiều dày cắt là 0.5 là khá là lớn đấy nhé các bạn. Ở đây ví dụ như chiều dày cắt là 0.5 mà trong đó cái bán kính mũi dao của các bạn mà nó chỉ có 0.2 thì sẽ khó khăn trong việc vạt mặt đầu nha các bạn. Các bạn nhớ lưu ý cái vấn đề này. Trong trường hợp sử dụng lệnh G94 để cắt hướng kính mà nó có khoảng lệch R, tức là khi cắt sẽ tạo ra mặt côn đấy các bạn, thì trong trường hợp này thì tôi lưu ý với các bạn, đặc biệt là những bạn mới học, thì ta nên làm nhuần nhuyễn cái phần mà vạch mặt phẳng, tức là nó không có R, làm trước. Đến đây ta có thể dừng video lại và ta không xem tiếp nữa, và sau khi ta đã làm nhuần nhuyễn rồi, ta quay lại ta tiếp tục cắt mặt đầu mà nó có khoảng lệch R, tức là nó sẽ tạo ra mặt côn, côn lồi hay là côn lõm. Thì cấu trúc câu lệnh nó sẽ vẫn là G94, X hoặc là U, Z hoặc là V kép, R, F. Và trong trường hợp là dao tiện ngoài thì R nó âm, nó sẽ cho côn lồi, và R dương thì sẽ cho côn lõm. Và nếu mà các bạn thấy không nhớ được thì ta sẽ lấy R nó chính bằng Z đầu trừ đi Z cuối. Và ở phần côn lồi như các bạn thấy ấy, thì cái Z đầu tức là chạy từ ngoài vào ấy, Z đầu nó đang ở phía nhỏ hơn là Z cuối, nên là Z đầu trừ Z cuối nó sẽ ra âm. Còn ở cái phần côn lõm này thì các bạn thấy chạy từ ngoài vào nhé, chạy từ ngoài vào thì cái Z đầu này nó lớn hơn Z cuối, nên Z đầu trừ Z cuối bằng R nó sẽ ra R dương. Còn đối với dao tiện trong thì các bạn tự tìm hiểu nhé. Nhưng mà ở đây tôi chỉ gợi ý với các bạn đó là sử dụng trong trường hợp nào. Ví dụ như là ta móc một cái lỗ kín mà ta làm phẳng cái đáy lỗ thì ta sử dụng dao tiện trong và ta đi từ phần tâm nhé. Dao tiện trong sẽ đi từ tâm ra phía ngoài. Đó, vì vậy nên cái Z đầu của nó là đi từ tâm, từ phía tâm, còn Z cuối là phía bên ngoài. Rồi. Và bây giờ ta sẽ có một ví dụ là điểm cuối lệch so với điểm đầu 5mm cho cung lồi. Và trong trường hợp ta cần tiện điểm cuối lệch so với điểm đầu 5mm cho cung lồi thì có phải là ta chỉ cần thêm R âm 5, cung lồi là âm mà các bạn, có phải là ta chỉ cần thêm R âm 5 là được hay không? Bây giờ chúng ta cùng thử nhé. Nhưng mà tôi lưu ý với các bạn, đây là phần mềm thì ta được phép thử. Phần mềm ta được phép thử nha các bạn. Còn trên máy thực thì các bạn hãy khoan và hãy xem hết video, thậm chí là phải xem đi xem lại rồi hãy thử nhé. Nào, bây giờ ta sẽ bắt đầu. Ta sẽ chuyển về Edit, sau đó ta sẽ chuyển về G94. Ta thêm R âm 5, Shift R trừ 5 chấm, thêm vào Insert, R âm 5. Rồi ta sẽ chạy. Và tôi sẽ chọn chạy Single Block. Xin lỗi các bạn, nhấn Reset đã để cho nó về đầu. Chọn Single Block. Single Block. Rồi để ta chạy. Nhấn câu lệnh. Rồi, chạy về điểm chuẩn bị. Đây các bạn. Ta sẽ làm mờ phần này đi để xem nó như thế nào. Đó. Cái đường chuyển dao, đường cắt nó đã bị xéo xéo đi rồi.
Các bạn có thấy chưa? Cái đường cắt nó đã xéo xéo đi rồi. Tuy nhiên nếu nó xéo vào bên trong như thế này thì cái lát cắt đầu tiên chắc chắn nó sẽ rất nặng nề, có thể là dẫn đến va đập, gãy dao hoặc là bị bung phôi ra. Đây các bạn, máy chạy. Tuy nhiên trong phần mềm thì nó sẽ không thể hiện được cái đấy nha các bạn. Đó, chiều dày cắt nó rất là lớn nha các bạn. Đó, ta tiếp tục. Vậy ta thực hiện nó như thế nào? Đây các bạn, reset lại phôi. Đó, ta sẽ cắt dần ở cái điểm con trỏ đây, cắt dần nhỏ. Điểm đầu này nó sẽ lệch với điểm cuối là 5. Vì vậy điểm đầu này có tọa độ đang là 1.5 thì ta sẽ phải cộng lên điểm 5 nữa, tức là 6.5. Phải không các bạn? 6.5, như vậy lát cắt đầu tiên sẽ là 6. Bây giờ tôi sẽ phải thay đổi lại chương trình. Đó, ta sẽ có là Z6 enter. Rồi, sau đó là Z mấy? Z 5.5 enter. Rồi Z5 chấm enter. Đó, bây giờ ta cùng thử. Các bạn chuyển về auto. Đó. Thì đấy, như các bạn thấy là cái đường cắt đầu tiên này nó cắt cái mép ngoài của cục phôi, như vậy thì sẽ đảm bảo là tránh được va đập vì cái chiều dày lớp cắt nó nhỏ. Rồi ta tiến hành mô phỏng. Đấy các bạn, tuy nhiên trong trường hợp này thì có một điểm bất lợi, đó là cái khoảng chạy không ở đây nó hơi lớn. Bây giờ thì nó chuẩn bị nó hết chạy không rồi. Và như vậy cuối cùng nó đã tạo ra một cái mặt côn lồi nha các bạn. Và vậy thì trong trường hợp mà ta đang tiện một cái mặt côn lồi như thế này, và bây giờ ta muốn chuyển về mặt phẳng, mặt đầu mặt phẳng, thì phải chăng là ta sẽ trong lệnh G94 này, đây lệnh G94 này, ta bỏ đi cái R5 này, phải không? Có phải chăng là như vậy? Ta chỉ cần bỏ R-5 là nó sẽ về mặt phẳng, phải không các bạn? Ta thử xem nhá. Tôi xóa đi rồi reset. Nào, tôi chuyển về auto. Đó, những cái đường màu đỏ này vẫn còn nghiêng, chứng tỏ là nó không có chuyển về mặt phẳng. Bởi vì sao vậy? Bởi vì rất là đơn giản, bởi vì Fanuc nó có cái chức năng là nhớ lệnh. Nhớ lệnh thì mặc dù đấy, mặc dù bây giờ đây ta đã xóa rồi, nhưng mà do trước đó nó đã thực hiện R là âm 5 nên bây giờ nó vẫn tiếp tục thực hiện là R âm 5. Cũng đơn giản như vậy, như câu lệnh N80 này, ta chỉ cần viết Z
5.5 thôi, mà ta đâu cần phải viết lại đầy đủ là G94, Z 5.5 và đầy đủ các dòng lệnh này. Không cần, bởi vì nó có chức năng là lưu lại lệnh cũ. Thì đối với lại lệnh R-5 nó cũng vậy nha các bạn. Bây giờ ta muốn chuyển về phẳng thì ở đây ta sẽ phải nhập thêm vào, đó là R0 insert. Đấy nha các bạn, bây giờ tôi reset và tôi nhấn auto, đó, nó sẽ thẳng. Đó, nó sẽ thẳng ra nha các bạn. Và tương tự như vậy thì trong trường hợp một côn lõi thì các bạn cũng phải hết sức cẩn thận, phải tính toán chi tiết nha các bạn. Mà đến đây mà các bạn nào mà chưa hiểu rõ lắm thì chúng ta cũng đừng vội quan tâm. Tốt nhất là chúng ta sẽ cứ thực hành cho nhuần nhuyễn cái phần mà vạt mặt đầu, mặt phẳng đi các bạn. Vì cái này thực ra là rất ít khi sử dụng. Rồi, và bây giờ tôi sẽ thực hiện trong cái phần côn lõm một số câu lệnh thôi các bạn. Và thưa các bạn, như vậy là vừa rồi chúng tôi vừa trình bày về chu trình đơn tiện hướng kính G94. Mà hy vọng là những cái chia sẻ vừa rồi đã giúp ích cho các bạn. Và ở đây chúng tôi muốn lưu ý các bạn là thường chúng ta dùng G94 chủ yếu là để vạt mặt đầu, vạt phẳng thôi nhé. Vì vậy nên là cái yếu tố R nó cũng không quá quan trọng đâu. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video lần sau.